Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thiên tai cực lạnh không báo trước. Nó xảy ra trên đường tôi về nhà. Không ngờ, ngay tận thế cực lạnh lại đến bất ngờ như vậy. Thành phố nơi tôi làm việc có bao tuyết. Nhiệt độ đột nhiên giảm xuống âm 40 độ C. Tôi rất vui vì đã lấy được vé về nhà. Không ai biết đêm giao thừa, nhân loại sẽ bước vào thời kỳ cuối cực lạnh. Ngày mùng 8 tháng 2 năm 2024, 5 giờ chiều, ngày về quê. Tuyết rơi dày đặc khắp thành phố. Tôi chống chọi với gió lạnh và bão tuyết, sớm mang theo hành lý đến nhà ga. Vốn định đến sớm hơn và một chỗ ngồi trong phòng chờ, nhưng không ngờ vẫn chưa đến cổng soát vé, trực tiếp bị chặn ở lối vào. Tôi bị kẹt trong đám đông. Tuyết không bao giờ ngừng, thậm chí còn có xu hướng ngày càng lớn hơn. Mùa xuân có quá nhiều người, ngày càng có nhiều người bị kẹt bên ngoài cổng vào. Không ai nhận ra nguy hiểm đang đến. Trời lạnh quá, ngay cả khi bị dồn vào đám đông vẫn run rẩy vì lạnh. Bên cạnh truyền đến đủ loại tiếng phàn nàn. Nghe nói hôm nay xe buýt đều đến muộn, vì xe buýt Hàm Dương đều hủy hết rồi. Chắc đây là chuyến cuối rồi. Trời lạnh đã sắp 39 ngày rồi phải không? Này, tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra và tìm kiếm vé. Quả nhiên, chuyến tàu tôi về nhà cũng đã ngừng bán. Tôi nghĩ không thể bỏ lỡ chuyến tàu cuối cùng về nhà. Chỉ có thể tiếp tục xếp hàng. Gió lạnh bắt đầu hoành hành. Cảm giác như mỗi hơi thở đều đâm vào cổ họng tôi. Nhưng nhiệt độ vẫn đang giảm nhanh. Mặt tôi đã tê cóng rồi. Thật sự không chịu nổi. Chôn một nửa khuôn mặt trong khăn quàng cổ, nhắm mắt lại và xếp hàng. Có lúc tôi cảm thấy như mình đang đứng ngủ. Cũng không biết đã qua bao lâu, cả hàng không có dấu hiệu tiến lên. Lúc này trong hàng ngũ xuất hiện tiếng phản đối lộn xộn. Tôi có thể cảm thấy chuyển động xung quanh ngày càng lớn hơn. Cả đám đông bắt đầu náo động. Tôi bị xô đẩy đứng không vững chân. Đột nhiên ý thức khủng hoảng của tôi trở nên cảnh giác. Tôi nhón chân nhìn xung quanh, tìm thấy có gì đó không ổn. Nhìn cô gái phía trước sợ hãi. Bị đẩy xuống, tôi hét lên, đừng ép nữa. Có người ngã, nhưng không ai để ý đến tôi cả. Hơn nữa bên ngoài càng ngày càng có nhiều người đi vào trong hàng. Mấy lần đều bị ép đến mức sắp ngã xuống. Lúc này toàn thân lông tóc sợ hãi của tôi đều dựng đứng. Nếu bị ngã, xảy ra giẫm đạp là thảm họa. Tôi không thể quản nhiều như vậy nữa. Dốc một hơi, đẩy mạnh vali rồi đâm vào phía sau đám đông. Cuối cùng cũng thoát ra khỏi hàng. Nhìn lại, những người xếp hàng dồn vào trong. Tôi không dám dừng lại, mau rời khỏi đây đi. Thời tiết thật sự quá lạnh. Không khí lạnh tràn vào, chui vào quần áo. Cả người tôi đông cứng đến khớp xương, gần như không thể hoạt động nữa. Số người xếp hàng taxi hiển thị 100 cộng. Tôi chọn tất cả các mẫu xe trong một hơi thở. Trong khi chờ nhận đơn hàng, lấy một chai nước trong hộp, nhưng cầm đến tay lại phát hiện đã bị đóng băng rồi. Nhưng từ khi tôi thu dọn hành lý xong đến bây giờ cũng mới bao lâu chứ? Đây là âm bao nhiêu độ rồi? Như thể cuối cùng cũng có một chiếc xe thương mại 6 chỗ ngồi nhận đơn hàng. Khi tôi lên xe, trời đã tối hoàn toàn. Lên xe có chút cảm giác sống sót. Lấy điện thoại ra gọi cho ba mẹ, nói với họ là năm nay tôi không về. Vội vàng kết thúc. Xem tin tức. Do bão tuyết lớn, tất cả các chuyến bay đều ngừng hoạt động. Tôi nhận ra có gì đó không ổn. Tôi cố gắng suy nghĩ và kết nối tất cả thông tin. Thời tiết cực lạnh, nước đóng chai đóng băng, tất cả các chuyến bay bị hủy. Tôi biết tôi không còn nhiều thời gian. Tôi nhanh chóng suy nghĩ xong bị tài xế nói, bác ơi, tôi tăng gấp đôi tiền xe. Trước tiên chúng ta hãy đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời lớn nhất gần đó, bởi vì nghỉ Tết. Cửa hàng đồ dùng ngoài trời không có nhiều người. Tôi trực tiếp mua mấy cái túi ngủ và các loại quần áo chống lạnh. Và mất điện. Mất canxi dùng để đun sôi nước để nấu ăn. Chiếc rìu lửa tự vệ. Bảo tài xế giúp tôi cùng nhau nâng lên xe. Lại bảo tài xế đến hiệu thuốc gần đó. Amibuprofen phân giảm sốt. Nhà tôi đều có acetaminophen. Nhưng thời tiết khắc nghiệt rất dễ gây ra bệnh tim mạch. Các loại vấn đề về cung cấp máu. Tôi phải chuẩn bị loại thuốc này. Tôi nhanh tay mua thêm 4 gói sưởi ấm, bộ dụng cụ y tế và một số loại thuốc cơ bản. Mua xong những thứ này, tuyết rơi bên ngoài đã khiến người ta nhìn không rõ đường. Trước đây vì dịch bệnh, tôi có đủ lương thực trong 3 tháng. Mặc dù không nhiều, nhưng cũng đủ kiên trì một thời gian. Tôi muốn ở nhà trước để tài xế chạy thêm mấy chỗ nữa với tôi. Nhưng tài xế thấy tôi tích trữ nhiều đồ như vậy khiến anh ta nhìn thấy nổi da gà. Chỉ muốn nhanh chóng làm xong đơn hàng này thì thôi việc về nhà. Trên đường về, tôi gửi tin nhắn trong nhóm gia đình, dặn mọi người nhất định phải mua đồ dùng chống lạnh. Sau khi xuống xe, tài xế chủ động giúp tôi chuyển đồ đến cửa căn hộ. Tôi vẫn còn đề phòng. Anh ta có muốn lấy đồ của tôi không? Không ngờ anh ấy thật lòng giúp tôi. Mắt tôi nóng lên, muốn tặng anh ấy một bộ quần áo chống lạnh.
Tài xế nhìn tôi nói, tiểu cô nương, cô giữ lại dùng đi. Nếu thật sự có chuyện gì, cô cho tôi một cái cũng không giúp được gì. Anh ta thở dài, nói là có lúc đó tôi có thể ở với gia đình cho đến cuối cùng. Rất tốt. Tài xế chống gió tuyết đi rồi. Khi anh ta biến mất trong tuyết, tôi đã hoảng hốt trong một thời gian, đến lúc đó đến cuối cùng. Thời tiết này là... Lời nói của tài xế khiến tôi không thể không suy nghĩ lung tung. Một cơn gió lạnh thổi qua khiến tôi nhận ra thực tế. Bây giờ tôi chỉ có một mình. Hơn nữa các loại dự trữ cũng có hạn. Hay là tự cứu mạng mình trước. Sống lại đi. Nhưng tôi lấy điện thoại ra, phát hiện trong gia đình luôn không có ai. Trả lời tin nhắn. Nếu không về được quê, nhanh tay chuẩn bị một số vật tư, trở về nhà thuê. Sau khi về đến nhà, tôi chạm vào hệ thống sưởi trong phòng. Vẫn còn nóng. Tình hình khá lạc quan. Ít nhất thì hệ thống sưởi vẫn bình thường. Lúc này bố mẹ gọi điện thoại, bảo tôi nhất định phải chú ý giữ ấm. Họ đã chuẩn bị đầy đủ vật tư chống lạnh. Trước khi cúp điện thoại, bố còn nói với tôi, nhiệt độ ở quê tôi hôm nay đã giảm xuống âm 40 độ. Đã vượt qua nhiệt độ thấp lịch sử. Cúp điện thoại đi, tôi bắt đầu lo lắng. Hệ thống sưởi ấm này của tôi có thể chịu được áp suất âm 40 đến 50 độ không? Nhiệt độ thấp trong lịch sử của thành phố này cũng chỉ có 27 độ. Hàng ngàn suy nghĩ, nhưng tôi phải hành động ngay. Đầu tiên là mở tất cả các cửa sổ trong nhà. Tất cả đều được niêm phong bằng băng keo. Cửa sổ nhà tôi đều là kính 2 lớp. Chỉ cần không mở cửa sổ, nhiệt sẽ không bị mất quá nhanh. Sau đó nghiên cứu tấm sạc năng lượng mặt trời vừa mua. May mà hướng dẫn viết rõ ràng, cài đặt cũng không khó lắm. Rồi tôi đặt lều lên giường. Cố gắng giữ nhiệt càng gần càng tốt. Tôi lấy thêm một cái áo chống lạnh và một cái túi ngủ đặt vào lều. Nếu nhiệt độ giảm xuống, dùng túi ngủ lớn hơn để bên ngoài. Đặt bếp gazi mini ở lối ra lều trước. Sau này nếu lạnh có thể chuyển vào lều. Bởi vì thời gian eo hẹp, tôi không mua nhiều. Sắp xếp chỉ mất 3 tiếng. Thực phẩm và nước uống tại nhà đủ cho tôi 3 tháng. Chỉ cần kiên trì khi ấm lên vào tháng 3 năm sau, tôi nghĩ chắc chắn sẽ vượt qua được. Nếu sau 3 tháng, nếu thời tiết vẫn không cải thiện, sống thêm 3 tháng cũng tốt rồi. Thu dọn mọi thứ, tôi đã xem tin tức. Dương Thành vượt xa nhiệt độ thấp lịch sử. Trừ 25 độ. Ngoài trời tạt nước thành băng. Vùng nhiệt đới. Kinh Châu đón bão tuyết hiếm có 100 năm. Ngay tận thế cực lạnh thực sự đến rồi. Cả ngày bôn ba và tinh thần căng thẳng, làm tôi mệt mỏi. Tôi ngủ thiếp đi. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi bị đóng băng tỉnh dậy. Đây là âm bao nhiêu độ rồi? Tôi mở điện thoại đã 4 giờ chiều rồi. Nhiệt độ âm 39 độ. Điều này vượt xa nhiệt độ thấp lịch sử của thành phố này phải không? Tôi thuận tay chạm vào cái lò sưởi bên cạnh lều. Bộ tản nhiệt là ấm. So với nhiệt độ khi tôi trở về đêm qua, rõ ràng là có dấu hiệu thiếu sưởi ấm. Tôi lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Trời vẫn còn tối. Gió bên ngoài gầm gừ đập vào cửa sổ. Không có ai trên đường. Chỉ có thể nhìn thấy tuyết rơi dày đặc trên bầu trời. Đói bụng. Tôi đóng rèm cửa lại. Bắt đầu chuẩn bị bữa ăn đầu tiên sau khi thức dậy. Hệ thống sưởi hiện tại, khí đốt, điện và... Tôi quyết định sẽ dùng nó trước. Không sử dụng bếp gazi khẩn cấp. Hơn nữa nấu cơm đều chuyển đến phòng ngủ làm. Nó cũng có thể làm cho nhiệt độ phòng cao hơn một chút. Tôi dùng lò điện từ nấu một gói mì gói. Ngay cả súp cũng hết. Cả người đều ấm lên. Vốn tưởng ngoài trời nhiệt độ cực thấp âm 39 độ. Chắc chắn sẽ không ai ra ngoài. Nhưng không ngờ tôi ăn xong mì gói. Cửa chống trộm bên ngoài đột nhiên bị gõ mạnh. Đó sẽ là ai? Chuông báo thức vang lên trong tim tôi. Bây giờ tôi sống trong căn hộ một phòng ngủ một phòng khách, cho nên chưa từng mời bạn bè xung quanh đến. Một người lạ, sao lại gõ cửa nhà tôi trong thời tiết này? Bình thường tôi xem không ít bài báo về thây ma ngày tận thế, biết sự biến dạng của con người trong điều kiện khắc nghiệt. Đáng sợ hơn nhiều so với thảm họa. Đột nhiên gõ cửa khiến tôi cảm thấy bất an hơn bình thường. Lúc này cũng không thích hợp. Video tin cực lạnh. Các chuyên gia khuyên bạn không nên uống quá nhiều nước nóng mỗi ngày. Truyền thông nước ngoài nói, cực lạnh toàn cầu có thể dẫn đến sự tuyệt chủng của các loài. Từ hôm nay trở đi, hầm tránh trên toàn quốc được mở. Điều này khiến tôi càng không dám trả lời. Tôi vốn dĩ muốn giả vờ như không có ai ở đây. Không ngờ người ngoài cửa lại thấy tôi không mở cửa. Gõ mạnh hơn. Dường như chắc chắn rằng có người sống trong căn phòng này. Tôi lo lắng rằng âm thanh sẽ thu hút nhiều người hơn. Sợ hãi đến sau cửa hỏi. Là ai? Tưởng rằng thây ma không xuất hiện. Giọng nói của người gì ngoài cửa. Giọng nói không kiên nhẫn. Cô bé này,
Làm sao gõ cửa nhà cô nửa ngày cũng không mở. Tổ chức cộng đồng dọn tuyết. Các tình nguyện viên được tặng một thùng dầu đậu nành và một hộp trứng. Cô có đăng ký không? Tôi đứng yên tại chỗ để nhận một nắm dầu đậu nành còn tham gia công tác dọn tuyết. Về nhà, tôi mới cảm thấy tai mình đau như muốn nứt ra vậy. Nỗi đau này kéo dài đến sâu trong ống tai. Ngay cả đầu và răng cũng sưng đau. Là một trạch nữ, ở nhà luôn có đồ dự trữ, nhưng cũng chỉ đủ sống sót 3 tháng. Có muốn ra khỏi cửa không? Có cần thiết phải ra khỏi cánh cửa này không? Mặc dù siêu thị cách khu phố của tôi rất gần, tôi mở điện thoại ra nhìn, nhiệt độ đã âm 39,8 độ. Ước tính tối nay sẽ rơi xuống âm 40 độ. Theo tiểu thuyết tôi thường đọc, bây giờ tôi nên trốn trong lều của tôi, chờ ngày tận thế đến. Nhưng tôi không trọng sinh giống trong sách. Tôi muốn sống thì phải hành động. Đầu tiên là bảo vệ an toàn khi ra ngoài. Đeo khẩu trang lớn để bảo vệ khuôn mặt. Mặc áo khoác nhiệt bên trong. Quần mặc 2 cái. Lại dán 2 miếng giữ ấm vào giày. Chuẩn bị mọi thứ. Tôi kéo vali rỗng và đi ra ngoài. Buổi tối có bao tuyết. Bông tuyết cứng như vụn thủy tinh. Khi gió thổi vào mặt tôi, bây giờ tôi mới biết, trừ 40 độ không chỉ là lạnh. Đó là nỗi đau thấu xương. Tay chân của tôi không còn hoạt động nữa. Lúc đầu tôi đi dựa vào tường. Phía sau tìm thấy rất nhiều băng trên mái nhà. Thỉnh thoảng sẽ bị gió thổi bay. Tôi chỉ có thể đi đến vị trí không có che chắn. Giữa đường tùy theo gió tuyết thổi. Khó khăn tiến về phía trước. Ra khỏi khu phố, trên đường đến siêu thị, một lớp đèn phanh màu đỏ không nhìn thấy đầu bên kia. Càng nhìn, tôi càng hoảng sợ. Tôi cầu nguyện những người này nhanh chóng đi xe về nhà. Phía sau sẽ chỉ càng tắc càng mạnh. Không đi nữa thì không kịp rồi. Khi tôi đến siêu thị, hầu như tất cả các kệ hàng đã bị quét sạch. Tôi chỉ có thể lấy những thứ mà người khác không muốn. Bình chữa cháy nhỏ gia đình nào, vòi xịt và nhiều hơn nữa. Đường về còn khó khăn hơn lúc trước. Tôi lấy đồ mua ở siêu thị, tất cả đều nhét vào vali. Gió lạnh kéo dài phát ra những tiếng rên rỉ. Khẩu trang không thể ngăn được gió lạnh. Da lộ ra ngoài lại như bị lửa đốt. Đau đớn. Không biết đã đi được bao lâu. Cuối cùng tôi cũng vào được khu phố. Về đến nhà cả người có chút suy sụp. Uống một cốc nước nóng có đường, rồi trốn vào lều và ngủ một lúc. Khi tôi thức dậy, tôi nhận ra rằng tôi đã ngủ 10 tiếng. Đã là 9 giờ sáng ngày mồng 10 rồi. Tôi thở dài thật sâu. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng ngày đầu tiên của năm mới lại ở trong tình huống như vậy. Nhìn điện thoại, nhiệt độ đã chạm mức thấp kỷ lục, trừ 52 độ. Điều này đã vượt xa nhiệt độ thấp lịch sử của thành phố này rồi. Tiện tay chạm vào bộ tản nhiệt, nhưng là một mảnh lạnh lẽo. Hệ thống sưởi không còn hoạt động nữa. Nhanh chóng nấu cho mình một gói mì gói. Trong môi trường nhiệt độ cực thấp, không thể để mình mất nhiệt. Đột nhiên phát hiện tín hiệu điện thoại di động có lúc không có. Tôi lập tức lo lắng. Cảm giác đột nhiên mất kết nối với thế giới này không dễ chịu. Cũng may điện vẫn còn, chỉ là không biết có thể kiên trì đến khi nào. Lúc này có tiếng gõ cửa. Tôi là giám đốc của tòa nhà này. Người này trông cũng tầm 30 tuổi. Bây giờ mỗi ngày phải xác nhận nhiệt độ cơ thể của cư dân và tình hình vật chất. Có vấn đề gì được nêu ra kịp thời. Trong lòng tôi lại mơ hồ bất an. Trước thảm họa, chúng ta có thực sự chịu được thử thách của nhân loại. Họ tên, có bao nhiêu người trong gia đình, tôi đã tạo ra một cái tên giả. Chỉ mình tôi. Cô là người nước ngoài phải không? Bị mắc kẹt ở đây sao? Tôi thở dài không trả lời. Cô còn bao nhiêu vật tư? Tôi không nói sự thật, cũng không dám nói thật. Ngoài ra còn có một số mì gói và nguyên liệu trong vài ngày. Nếu không sao, một cô bé thì đừng ra ngoài. Có việc gì thì xuống lầu 302 tìm tôi. Đóng cửa lại, tôi giả vờ tạo ra âm thanh và đi vài bước. Quay đầu lại lặng lẽ nhìn về phía mắt mèo. Một khuôn mặt phóng to xuất hiện trước mặt tôi. Tôi sợ quá, gần như bĩu môi. Vừa rồi, giám đốc vẫn đứng trước cửa nhà tôi vẫn chưa đi. Đứng khoảng 1 phút, cô ta mới quay đầu đi gõ cửa nhà hàng xóm bên cạnh. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng lại biết phòng người không thể không có. Đối với tôi ở văn phòng 996, đi sớm về muộn, tôi không biết ai sống bên cạnh. Tôi phải thực hiện một số biện pháp an ninh ở cửa. Nói là biện pháp an ninh, thực ra nhà tôi không có công cụ gì cả. Tôi chỉ có thể lấy dao nhà bếp, bình chữa cháy, bột ớt được đặt trên tủ giày, thuận tiện sao chép khi cần thiết. Sắp xếp xong trái tim tôi vẫn còn mơ hồ bất an. Tôi chỉ là một người bình thường, gặp phải chuyện vẫn sẽ sợ hãi. Nghĩ nửa ngày, tôi lại đẩy tủ quần áo vào cửa. Trong lòng mới có chút tự tin.
Thời gian cứ như vậy trôi qua 6 ngày, giữa trường liên tục gọi mấy cuộc điện thoại với bố mẹ. Nhưng những gì nên đến vẫn đến. Tối ngày mùng 6 mới bị mất điện. Khoảnh khắc mất điện, tôi rõ ràng cảm thấy nhiệt độ xung quanh giảm mạnh. Tôi dàn miếng giữ ấm, quấn túi ngủ trong lều. Trước con đói lạnh tuyệt đối, chức năng làm của miếng giữ ấm không còn nhiều nữa, cảm thấy nhiệt độ trong nhà đều dưới âm 40 độ. Không có cách nào, chỉ có thể bắt đầu đốt nước nóng bằng bếp gassy mini để sưởi ấm. Khi hơi nước nóng bốc lên trong lều, từ từ cảm nhận được sự ấm áp. Đến số lượng bình gassy còn lại, trong lòng cũng bất ngờ. Chỉ còn khoảng 20 ngày. Cho dù giới hạn chỉ dùng 3 cái, tôi chỉ có thể cầm cự được 1 tuần.